Chào mừng các bạn đã quay lại với tutorial lập trình view với IDMTDev. Trong bài học ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tạo ra một cái cách route mới mà không phải định nghĩa từng cái đường dẫn ở trong file index của router nữa. Thì để làm điều đó, chúng ta sẽ sử dụng một cái bucket có tên là unblocking view router. Unblocking view router là một blocking của V giúp chúng ta đơn giản hóa cái việc thiết lập routing cho các dự án view thông qua cách chúng ta routing dựa trên file, hay còn gọi là file based routing. Nó cung cấp tính năng phát hiện lỗi và tự động hoàn thành, đồng thời hỗ trợ TypeScript để tăng cường độ an toàn. Tính năng chính của view blocking như là routing tự động, nó sẽ dựa vào các cái file name để nó tạo ra các cái route. Điều này sẽ giúp chúng ta giảm thiểu được cái công sức mà duy trì một cái route thủ công. Nó cấu hình linh hoạt, chúng ta có thể tùy chỉnh cái thư mục chứa route, các loại file được chấp nhận và nhiều loại khác để phù hợp cho dự án, cũng như nó hỗ trợ TypeScript rất là mạnh, giúp cho chúng ta có thể dễ dàng phát hiện lỗi và cải thiện được cái trải nghiệm khi chúng ta phát triển ứng dụng. Thì để làm được cái điều đó, tôi sẽ tạo mới một cái dự án nha. Hoặc là chúng ta có thể dùng lại chính cái dự án chúng ta đang làm cũng được, nhưng mà để tạo mới cho nó dễ. Ok, chúng ta sẽ tắt cái dự án cũ này đi. Ok, cd ok, tôi sẽ tạo mới một cái npm create view cộng dự án mới của chúng ta sẽ tên là view auto route. Chúng ta sẽ sử dụng TypeScript, chúng ta sẽ không support JSX, chúng ta sẽ xview router, chúng ta không cần tới binary, chúng ta không cần vtest, chúng ta cũng không cần end-to-end testing solution, chúng ta SEX link, chúng ta expressor. Ok, chúng ta cd vào view auto router. Ok, và tôi sẽ mở cái dự án đó lên, view auto route. Ok, đây là cái dự án chúng ta mới tạo. Và cũng tương tự, nó sẽ có cái router index để chúng ta cấu hình các cái đường dẫn như các bài học trước. Nó cũng sẽ có view và cung cấp chúng ta những cái view mặc định. Ok, rồi bây giờ chúng ta sẽ tiến hành cài đặt bucket unblocking view router. npm install unblocking view router. Ok, sau khi cài đặt xong thì chúng ta có thể thấy là nó tạo thêm cho chúng ta một số file mới. Tiếp theo chúng ta sẽ đầu tiên thì để cấu hình cho cái unblocking view router này nó có thể hoạt động tốt với dự án của chúng ta, thì chúng ta sẽ mở file txconfig.json lên đấy, và chúng ta khai báo thêm các cái cặp key value. Đầu tiên là include, trong đó chúng ta sẽ include một cái file type router type router.d.tx. Cái file này sẽ được gain ra khi mà chúng ta chạy lệnh npm run dev, thì unblocking view router sẽ quét cái dự án của chúng ta và sinh ra cái file này. Chúng ta khai báo thêm compile option, trong đó thì module resolution sẽ là bundler. Ok, lưu file này lại. Rồi, tiếp theo chúng ta mở file env.d.tx. Chúng ta reference một cái để nó có thể tự động tạo ra các cái đường dẫn, đó là unblocking
view router class, lưu lại. Ok, cuối cùng thì chúng ta chỉ đơn giản là mở file index.txt và chúng ta xóa đi cái router đã định nghĩa. Chúng ta cũng xóa đi cái import home view. Bây giờ chúng ta sẽ không cần import nó nữa, mà chúng ta sẽ thay bằng import route from view router auto route. Sau đó chúng ta định nghĩa router trong create route. Ok, và cuối cùng là chúng ta sẽ sửa cái view này thành base. Ok, vậy thì từ bây giờ khi chúng ta truy cập vào địa chỉ web xuyệt home view thì nó sẽ vào home view, xuyệt about view thì nó sẽ vào cái component about view. Chúng ta sẽ cùng thử nhé. Ok, đây nó sẽ báo lỗi ngay. Node module view router auto route does not provide spot name route. Ok, chúng ta kiểm tra lại cái file index route index view router auto route, đúng rồi. Story và có thể còn cái này. Ok. Ok. Chúng ta còn thiếu một chút nữa, vì chúng ta rename cái folder này là base thì chúng ta phải chỉ định cho thằng view router biết là nó sẽ quét cái path ở đâu. Chúng ta vào file config view router, ta sẽ import view router from view router. Ok, ở đây là sửa lại là từ unlocking vài, đây sẽ là router folder. Nên là đường dẫn sort baked và sẽ không cần cái dấu này. Ok, chúng ta save on. Đây, vậy thì chúng ta có thể thấy type router DTX đã được tự động sinh ra, và đó là chính là cái chúng ta đã cấu hình ở đây, TX config. Yeah. Ok, bây giờ chúng ta sẽ thử lại. Đây, chúng ta có thể thấy là nó sẽ báo không có các cái path liên quan. Đấy. Nhưng nếu chúng ta sẽ home view, chính là tên file, thì nó sẽ ra nội dung của cái file home view. Chúng ta about view. Đấy, thì ngay bây giờ dự án của chúng ta, các bạn có thể thấy chúng ta không có cấu hình một cái route nào đó, mà nó tự động quét các cái file ở đây để nó tạo ra các cái routing cho các cái path. Vậy thì trong thực tế, khi chúng ta tạo ra một cái dự án và với các cái đường dẫn con của dự án đó, thì chúng ta sẽ cấu trúc các cái thư mục như thế nào để nó phù hợp với lại cái file based routing này của view router, thì chúng ta sẽ cùng làm nhé. Thì chúng ta sẽ xóa các cái này đi. Ok, bây giờ chúng ta sẽ thấy cái thư mục base của chúng ta sẽ trống. Chúng ta sẽ tạo một cái file index.view. Đây chính là cái base trang chủ. Template. Home base. Ok, chúng ta có thể thấy home base đã được tạo, được chưa? Và chúng ta có thấy ở đây là nó không tìm thấy đường dẫn cho location about, là bởi vì ở đây chúng ta có
định nghĩa các cái link ở đây thì chúng ta sẽ tạo ra một cái patch mới cho about. Đổi thành H1 cho dễ nhìn nha. Thì chúng ta sẽ tạo một cái folder con là about. Trong about chúng ta tạo một cái index.view tương tự, và nội dung của nó thì sẽ là about page. Bây giờ chúng ta sẽ không thấy lỗi hiện hồi nãy nữa, chứng tỏ là cái đường dẫn about đã được tạo. Đấy, about page. Ok, home about. Ok. Vậy tiếp theo, như các bài học trước chúng ta đã có cái ví dụ, đó là nếu như trong trường hợp chúng ta muốn tạo ra một cái đường dẫn con cho những cái URL động, chẳng hạn như phần new. Đấy, thì trong new này nó có, cái này phải là folder news. Thì trong new này news page, ta thử news. Ok, thì chẳng hạn như trong new này nó có new 1, có nghĩa là bài viết có ID là 1, new 2, bài viết có ID là 2, thì nó vẫn báo lỗi mặc dù chúng ta đã tạo cái đường dẫn là news. Nhưng nếu chúng ta truy cập ra các cái đường dẫn con của cái news này thì chúng ta sẽ báo lỗi. Thì ở các bài học trước chúng ta đã định nghĩa các cái routes dùng các cái view khác để xử lý. Vậy thì với cấu trúc file-based routing chúng ta sẽ làm như thế nào? Thì chúng ta cũng giữ nguyên cái index này cho trường hợp mà nó truy cập vào đường dẫn news không kèm theo các cái view khác. Thì chúng ta sẽ tạo một cái file mới, trong đó dùng id .view. Đấy, cái này có ý nghĩa là khi truy cập vào đường dẫn con có cái view khác là id thì chúng ta sẽ truy cập vào cái trang này. Chúng ta sẽ copy new detail page. Chúng ta sẽ về chi tiết các cái thông số của thẻ script, gồm ngôn ngữ là TypeScript và hop vào setup. Cái setup này chính là cái life cycle. Chúng ta sẽ có một cái tutorial sau. Hiện tại thì tôi sẽ ví dụ nhanh để cách chúng ta lấy được cái ID hay còn gọi là cái route param từ URL xuống để hiển thị nha. Chúng ta sẽ constant route bằng user route. User route này sẽ import user route from view router. Ok. Ngoài ra chúng ta sẽ dùng cái rep cũng tương tự. Chúng ta sẽ có một cái tutorial nói về cái rep này chi tiết hơn. ID params bằng rep routes param.id. Thì ở đây route này chúng ta sẽ sử dụng cái hook của view router, và từ cái giá trị route này chúng ta sẽ lấy ra các cái param URL và lấy ra cái ID trên param. Thì ở đây chúng ta đã định nghĩa khi mà một cái đường dẫn con được truy cập thì những cái phần của đường dẫn con đó sau cái news nó sẽ là ID, và sẽ bóc cái ID đó bỏ vào đây, đồng thời nó sẽ hiển thị cái này lên. Ok, rồi tiến hành chạy thử. Alex one time script require single page news ID view. Ok, chúng ta đang có mà, biểu lại xem. Ok, chúng ta có thể thấy new detail 2. Bây giờ chúng ta gõ cái gì lên ID thì nó cũng sẽ lấy từ phía đường dẫn mà nó đưa vào. Ok. Rồi, vậy thì nếu cái vấn đề ở cái tutorial trước đó là chúng ta nhập một cái đường dẫn không có vào thì nó lại tiếp tục báo lỗi. Được chưa? Hay là chúng ta ở trong cái new
mà chúng ta nhập thêm truy cập đường dẫn con nữa thì nó cũng báo lỗi. Thì như cái bài học trước, chúng ta có thể sử dụng catch on để chúng ta bắt tất cả các cái đường dẫn lỗi đó nó đi vào cái trang mà chúng ta quy định. Thì với cái cấu trúc mà file based routing này, chúng ta làm như thế nào? Thì chúng ta sẽ làm tương tự như vậy. Đó là giả sử như chúng ta muốn là trong cái đường dẫn news này, nếu nó không truyền thông tin ID thì nó vào cái trang index. Nếu nó truyền ID thì nó vào new detail page. Nếu nó nhập sai đường dẫn thì nó vào đâu? Thì chúng ta sẽ tạo thêm một cái file nữa ở trong thư mục news, phải đặt là patch.view. Đấy, 3 dấu chấm 3 dot patch.view. Và tương tự chúng ta sẽ news not found. Ok, ta sẽ thử xem nha. Lúc này chúng ta có thể clear console log và xem chúng ta refresh lại nó có báo lỗi không. Ok, nó không báo lỗi và nó đi vào cái trang new not found của chúng ta. Tương tự, nếu như ở ngoài phía trang chủ mà chúng ta đặt những cái batch nó không có thật, ví dụ như là undefined batch, thì nó cũng báo lỗi. Vậy để làm tương tự thì chúng ta cũng copy và đưa nó ra ngoài page. Chúng ta có thể thấy page ngoài index thì nó có cái 3 dot patch.view để truy cập vào những cái đường dẫn mà nó không mong muốn. Đấy. Ok. Vậy, undefined patch bây giờ các bạn có thể thấy nó không còn báo lỗi nữa và nó đều đưa về cái trang global not found của chúng ta. Tutorial đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thì trong tutorial ngày hôm nay, đúc kết lại, chúng ta vừa mới tìm hiểu về cách sử dụng unblocking view router để thực hiện các cái file based routing trên view. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong tutorial sau.